Tận đầm sau anh câu cá ba sa với dài con cá trê vàng, anh mà
mang về cho vợ ăn chơi. Vợ tôi cười thì thầm nói tôi, ông xã em rất là number one. Bà nói câu này nghe được đó. Anh không có cao sang nhưng nào ai được bằng anh. Anh không có lăng nhăng, không hề dối gian một lời. Anh hay thầy yêu có vợ thôi, trái tim này chỉ có vợ thôi. Nhưng mà đọc ước mơ của em đọc trên lá xanh màu âu thơ và giọt nắng nhẹ rơi hiện lên bước chân tuổi thơ ước mơ mơ về con phố hàng cây mãi xanh gió đưa mây về hoa ca mơ về mùa thu. Người ơi em có biết em đang chờ lời yêu hay sao biết mà sao em vẫn thấy anh thầm thầm mình anh với tương tư giờ ta đây đã đến bên nhau rồi mà sao anh chẳng nói thời gian trôi em vẫn luôn mong chờ mình sẽ mãi bên nhau. Ơi ơi còn em nữa bạn này em là Huy, thế giấc mơ của Huy là gì? Trèo lên đỉnh núi cao vời vợi để ta khắc tên mình trên đời, dù ta biết gian nan đang chờ đón và trái tim vẫn âm thầm ta bước đi hướng tới muôn vì sao. Đằng đường nào trải bước trên hoa hồng và chân cũng thấm đau vì những mũi gai, đường vinh quang đi qua muôn ngàn sóng gió, lời hứa ghi trong tim mình vẫn bước đi hiên ngang đầu ngẩng cao.